Xin chào các bạn, mình là ANDN. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cài đặt WAM server để chạy được PHP ở trên localhost và cấu hình domain ảo để chạy giống như là domain thật ở trên các hosting ở trên mạng. Thì đầu tiên là các bạn phải download WAM server ở địa chỉ là www.wamserver.com. Thì ở đây các bạn click vào download. Đó, nó không chuyển xuống mình để phải lăn tay. Ở download ở đây thì mình sẽ có ở trên WAM sẽ có các bản dành cho Win 64 bit và Win 32 bit. Thì bạn nào dùng bản nào thì các bạn download bản đấy. Ví dụ như mình dùng bản WAM 64 thì mình kích vào đây. Đó, xong nó sẽ có hướng dẫn cụ thể. Thì đây là link để download WAM server này. Click mở ra trên này. Đấy. Rồi, sau đó là nếu mà bạn nào chưa cài Visual Studio thì các bạn click đây để cài Visual Studio. Đấy. Nó sẽ chuyển sang trang để download. Các bạn cài Visual Studio trước để đảm bảo là WAM sẽ cài đặt và chạy bình thường. Đấy. Ok, đây download thì các bạn ấn đây để download này. Còn WAM thì ấn vào download latest version là được. Đó, 431,7 MB. Ok, hai cái này mình đã download rồi nên mình sẽ không download lại nữa để tiết kiệm thời gian, vì download khá lâu. Rồi, bây giờ mình có sẵn ở đây rồi, bây giờ mình sẽ cài luôn cho các bạn xem. Thì đầu tiên là các bạn phải cài Visual Studio trước. Đấy. Ok, run. Rồi bác chọn I agree nhá, xong mình chọn install nó. Đó là bắt đầu chạy. Chịu khó đợi một chút để cho nó chạy, xong rồi chúng ta sẽ làm tiếp các bước sau. Đó, nó bắt đầu chạy rồi đấy. Đó. Rất nhanh thôi. Ok. Rồi, successful. Ok, close đi. Rồi bây giờ mình sẽ cài đặt WAM. Ok, ngôn ngữ English. Rồi mình đồng ý. I agree. Next. Đây là các điều khoản. Ok, đọc rồi next, không cần đọc cũng được, mình làm thôi. Ở đây thì các bạn có thể lựa chọn cái folder hoặc là cái ổ để cài đặt cái WAM server này. Ví dụ như mình thì mình sẽ chọn sang ổ khác, mình không cài ổ C, bởi vì nhiều khi là cài ổ C sau mà mình nhớ mình cài lại Win các thứ thì rất là phiền. Đấy, mình sẽ chọn ổ E. Đấy, thì folder sẽ tên là WAM 64 luôn. Rồi next. Đó, next thôi. Rồi ok. Đó, đợi cho nó cài. Ở đây thì mình trong lúc chờ đợi thì mình xin nói thêm, bình thường ở trên hosting ấy thì họ đã cài đặt đầy đủ các cái Apache, các cái máy chủ để có thể dịch cái ngôn ngữ PHP này rồi. Cho nên là các bạn chỉ cần mua một cái hosting là có thể up code lên là dùng bình thường. Còn lại ở dưới local này thì các bạn bắt buộc phải cài WAM này, nó như là một cái máy chủ ảo chạy trực tiếp trên Windows, thì nó sẽ giúp các bạn là dịch cái ngôn ngữ PHP này để làm sao mà trình duyệt có thể đọc được. Thì trong cái bài đầu tiên, cái bài mà giới thiệu qua về PHP thì mình cũng nói rõ là ngôn ngữ PHP là ngôn ngữ chạy trên server, ngôn ngữ của server, cho nên là bắt buộc phải có máy chủ để dịch cái ngôn ngữ PHP này ra thành các cái ngôn ngữ mà trình duyệt đọc được, như là HTML này, rồi JavaScript đấy, những cái ngôn ngữ chạy trên client đấy. Thì cái đấy thì mình viết bằng PHP thì nó sẽ dịch ra thành HTML đấy. Ok, chúng ta chờ một chút xíu, cài cũng hơi lâu một tẹo.
bạn nào mà chưa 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 hiểu rõ về PHP, hoặc là muốn hiểu kỹ hơn về cách thức hoạt động của nó và tại sao lại phải cần có ngôn ngữ PHP, thì các bạn có thể xem lại cái bài 1 của mình đã hướng dẫn. Bởi vì là nhiều khi các bạn cứ thắc mắc là HTML làm được không, rồi có đủ không, thì tại sao sinh PHP làm cái gì, thì cái ngôn ngữ PHP này mình đã giải thích rõ trong cái bài 1 là cái bài giới thiệu về ngôn ngữ rồi. Thì các bạn sẽ hiểu tại sao lại sinh ra ngôn ngữ PHP, và nó hơn những cái hơn cái ngôn ngữ cơ bản để viết web như là HTML ở đặc điểm gì. Đấy. Tí nữa mình sẽ gắn cái link bài 1 ở ngay dưới phần mô tả của cái clip này để các bạn có thể xem một cách dễ dàng hơn, để các bạn không phải đi tìm link nữa. Ok, chờ hơi lâu xíu, nó đang giải nén file vào trong cái thư mục WAM64 ở trên hộp E của mình. Đó. À, mình cũng giải thích là những cái đối tượng mà mình hướng đến các bạn mà gọi là tìm hiểu về PHP rồi ờ, muốn tham gia vào lập trình ấy, thì mình mới hướng dẫn các bạn nó đơn giản như này. Còn những bạn đã đi làm rồi, hoặc là những bạn đã có kinh nghiệm rồi, làm nhiều rồi, thì mình không không dám nói. Đấy. Đây thì mình chỉ hướng dẫn các bạn mà gọi là mới nhập môn và đang có nhu cầu tìm hiểu. Đấy. Thì làm như này nó rất là ok. Các bạn chỉ cần nhìn mình hướng dẫn một phát là các bạn có thể làm được bình thường. Đấy. Mình thì cũng chỉ muốn là để cho các bạn sinh viên có một cách tiếp cận khác, đơn giản hơn, để không phải lo lắng về cái việc là tìm một cái nguồn tài liệu nào nó chi tiết. Mình sợ là các bạn chưa chưa hiểu kỹ, thì mình muốn giải thích cặn kẽ thôi. Chứ còn nếu mà giả dụ trong quá trình mình giải thích là có gì các bạn không hiểu này, hoặc là có cái gì các bạn muốn tìm hiểu rõ hơn, thì các bạn có thể email trực tiếp cho mình, xong mình sẽ trả lời. Còn cái nào mà nhiều bạn hỏi thì mình sẽ làm clip hướng dẫn. Đấy. Email của mình là an.ngọc.đặng@gmail.com. Đấy, thì mình viết lại cái địa chỉ email của mình để cho các bạn có thể cần thiết thì sẽ email cho mình. Mình sẽ sẵn sàng để giúp đỡ các bạn. Đây, chỉ email của mình này, an.ngọc.đặng@gmail.com. Bạn nào có cái thuật toán nào nó hơi phức tạp cần giải thích, hoặc là muốn hỏi thêm các cái vấn đề khác, thì bạn email cho mình. Đấy. Thì trong lúc chờ đợi thì mình cũng cung cấp cái địa chỉ email mình để cho các bạn có thể email cho mình một cách đơn giản và hỏi han thêm nếu cần thiết. Thì mình chỉ muốn là giúp đỡ các bạn thôi. Chứ còn lại nếu mà cái gì mình làm, tất nhiên là có những cái mình làm nó chưa tốt, có những cái mình giải thích nó chưa cặn kẽ chẳng hạn thế, thì cái mình cũng sẽ cố gắng khắc phục qua các cái clip, qua các cái bài giảng sau. Đấy. Đoạn này thì khá là lâu sẽ nén file hơi nhiều. Mình chả còn biết là giải giải nén này còn lâu nữa không ấy. Bạn nào mà sốt ruột thì cứ tua đến đoạn nào mà nó xong xong với mình thì mình phải ngồi đợi thôi. Còn các bạn thì trong lúc xem clip thì tua bớt đi cho nhanh, mình ngồi đợi vậy chứ khổ kèo khác.
Gần xong rồi. Công đoạn này công đoạn vô cùng mất thời gian luôn, sốt hết cả ruột. Có vẻ bản WAM này nhiều thứ hơn mình tưởng. Thì mình cài bản WAM thì cũng khá lâu rồi, mình dùng lâu. Còn đây là bản WAM mới nhất của họ thì chắc là họ cũng cập nhật thêm nhiều thứ vào trong này. Thấy có cả MariaDB rồi các kiểu. Bây giờ 10 rưỡi đêm, cố gắng ngồi hướng dẫn các bạn, vì là mình cũng muốn dành thời gian để làm thêm nhiều clip, nhưng mà mình cũng khá khá là bận ấy. Nhiều khi làm clip thì muốn làm thêm để có thể nhiều clip để hướng dẫn các bạn hơn, nhưng mà điều kiện thời gian nó cũng có hạn, vì mình vẫn phải đi làm, nuôi vợ nuôi con đấy. Nói nuôi vợ nuôi con thôi chứ còn chưa chắc nuôi được nhiều. Đấy, phải đi làm cả thì mình đi làm thì mình ờ, ban ngày đi làm, tối về thì cố gắng dành thời gian để một chút thời gian để hướng dẫn các bạn, nếu cần các bạn có thể xem được. Đấy, để cố gắng tiếp cận tốt hơn để tham gia vào công cuộc chinh phục những đỉnh cao. Mình thì chinh phục đỉnh cao bao năm rồi mà vẫn không lên được cái đỉnh. Rồi đi làm để cố gắng hoàn thiện mình, và bây giờ thì cũng có một chút kinh nghiệm thì sẽ truyền đạt lại cho các bạn để các bạn có thể tiếp cận một cách dễ dàng hơn. Đấy, trong lúc ngồi tào lao một tí. Bạn nào mà xem thì thông cảm, vì cài cái WAM này quá lâu, ngót nghét phải mất 5-6 phút ngồi đợi, có lẽ là hơn rồi. Nhìn đoạn vạch cuối chạy rõ là nhanh, còn một tí tẹo nữa mà đợi đợi mãi. Lâu quá, còn tẹo nữa mà, lâu quá. Tẹo nữa mà mình biên tập lại clip thì khéo mình tua qua mấy cái đoạn mà bắt các bạn ngồi đợi cài cài đi. Mình thì nói nhảm mà chạy mãi chưa xong. Mình sẽ cố gắng là một tuần ra khoảng 2 clip để hướng dẫn các bạn một cách nhanh nhất. Thì với mỗi clip này thì ờ, khoảng 3-4 ngày một clip thì cũng được. Đấy, thì hơi ít nhưng mà thôi, để cho các bạn từ từ các bạn còn làm thử nữa. Mình thì hướng dẫn từ đầu cho nên là nó sẽ mức độ nó sẽ dễ và khó dần lên sau. Thì đối với các bạn mới thì nó cũng dễ thôi, làm những cái đơn giản.
các bạn học lập trình thì chủ yếu là bây giờ các công ty họ sẽ cần làm mình có cái khả năng đọc hiểu tài liệu tiếng Anh, thì các bạn nên học thêm một chút tiếng Anh để đọc tài liệu thì nó dễ hơn. Bởi vì là mình cũng phải search nhiều thứ trên mạng lắm, các cái nguồn web như Stack Overflow, thì những cái đấy nó giúp đỡ mình rất nhiều trong quá trình làm việc. Bởi vì là thực ra có những thuật toán nó vô cùng phức tạp và các bạn có nghĩ thì nó cũng mất công của các bạn, mà trong khi người ta đã giải quyết cái bài toán đấy rồi, cho nên các bạn có thể tìm được một cách dễ dàng. Và nó có những công nghệ mới thì phải cập nhật thường xuyên, cho nên là có một chút tiếng Anh thì không cần phải giao tiếp, nhưng các bạn đọc hiểu như vậy là cũng tốt lắm rồi. Thì mình khuyên các bạn là nên học thêm một chút tiếng Anh để đọc hiểu nếu bạn nào còn thiếu đấy, thì nó sẽ giúp các bạn hiểu được cái tài liệu một cách đơn giản hơn. Sau này mình cập nhật các công nghệ mới thì nó cũng dễ dàng, nó không phải phụ thuộc vào các cái nguồn tài liệu tiếng Việt nữa. Ôi, sắp xong rồi, cài lâu thế. Đợi tẹo. Ok, nó đang creating shortcut rồi, còn một hai bước nữa là xong. Yeah, ok. Do you want to choose another pro? No đi, nó sẽ chọn IE là khởi điểm sẽ chẳng. Thôi mình chọn lại đi. Yes. Mình chọn Chrome vậy, nó dễ sử dụng. Ok, Chrome đâu nhỉ? Google Chrome đó. Nó đang dùng Notepad để edit. Ok, thế thì sẽ chọn một cái khác. Mình sẽ chọn Notepad cộng cộng cho nó dễ sử dụng. Notepad nằm trong thư mục này. Đấy, các bạn thích chọn lại trình duyệt khác để chạy mặc định của cái localhost thì các bạn chọn nhá. Như lúc đầu nó chọn là Internet Explorer, nhưng mình không muốn như thế, mình chọn Google Chrome, sau nó chọn cái editor là Notepad, nhưng mà mình muốn dùng Notepad cộng cộng thì mình chọn. Ok, còn mình nó hỏi cái security thì mình cho phép cái thằng chương trình WAM này nó chạy vượt tường lửa luôn. Ok, đó, các bạn chọn những cái đấy thì để cho nó giúp ích cho mình sau này, đỡ để mình bật phát là nó sẽ tự động chạy luôn nhá, đỡ phải chọn đi chọn lại, đỡ phải gõ nhiều. Ok, nó đang báo là đang cài đặt MySQL 5.7.19 đây này. Khoảng 30 giây. Ok, không biết có 30 giây không, kéo 1 phút đi. Cái này nó chém lắm, cứ nói 30 giây nhưng mà khi đợi đến tận 300 giây thì vẫn chưa xong. Đấy, từ nãy giờ vèo vèo cái hết gần 20 phút mà chưa cài xong cái WAM này, khủng khiếp luôn với độ chậm. Ok, đợi xíu. Cái này là có một cái gì nữa sao? Kiểm tra xem nào. Không hiểu sao không click được. Rồi nó đang chạy, mình tưởng nó treo. Ok, rồi bây giờ nó lại bắt đọc thông tin này. Ok, thôi next đi cho nhanh. Ok, mình cài hoàn thiện rồi, finish. Rồi mình xem nó chạy đâu nhỉ. Đây, nó nằm ra ngoài này, nó có biểu tượng ra ngoài này rồi, nhưng mà nó không chạy mặc định luôn. Ok, mình khởi động lên. Ok, launch. Rồi chạy. Khi nào nó xanh cái biểu tượng này thì mới được nhá. Này, nó đang chuyển sang vàng rồi này. Đợi xíu xem nó có xanh không. Ok, nó xanh rồi. Ui, hạnh phúc quá, nhiều khi cài bị lỗi thì nó không xanh đâu. Đấy, ok. Các bạn vào mặc định nhá. Đây nhìn này, mình kích vào cái localhost này nó sẽ vào mặc định. Đó, thấy chưa? Ui, đẹp lung linh luôn. Lên quả localhost này hạnh phúc vãi chưởng.
Rồi bây giờ các bạn vào cái PHP MyAdmin nhé, chỗ này lưu DB này, lưu cái cơ sở dữ liệu của thằng PHP trên con máy ảo này này. Đấy. Ui, cài phát được luôn, hạnh phúc vãi. Ok, thì mặc định thì cái PHP MyAdmin này user ở root nhá. Password thì để trống thôi. Đấy, ui bây giờ nó hỗ trợ cả MariaDB, trước mình chỉ dùng có MySQL này. Ui, wow, bây giờ quá khủng. Đó, ok, quá tuyệt vời luôn. Đó, đây là các cái database mặc định ấy. Các bạn sau này tạo database những mình sẽ hướng dẫn ở những bài sau nhé. Đấy, trước tiên là lên đã. Ok, tuyệt vời. Rồi, bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn để cấu hình domain ảo nhá. Ví dụ bình thường ấy, khi mà các bạn chạy PHP ấy, thì mà dùng cái localhost này thì các bạn sẽ chạy dạng như này. Ok, mình sẽ vào cái directory mặc định của nó nhá. Thì lúc nãy mình đã cài, mình chọn ổ E rồi đấy. Đó, nó nằm đây này. Chính xác là WAM 64 này, ở trong thư mục www này, các bạn này vào đấy, www đấy nha. Ok, bây giờ các bạn tạo một cái folder mới, các bạn đặt tên đi, ví dụ là tôi đặt tên là test folder. Thôi đặt tên là project đi, nghe nó hoành tráng. Đó, project. Ok, ở chỗ này tôi sẽ tạo một file mặc định nha. Ok, tạo một file mặc định là index.php. Yes. Ok, rồi tôi edit nó đi. Rồi nha, bây giờ mình in thử một cái đoạn PHP đơn giản là nó là in cái thời gian thôi. Đấy thì cấu trúc đơn giản nó là echo rồi function time. Ok, mình chạy thử nhá. Mình bây giờ mình F5 cái localhost này xem nó có thư mục project chưa. Oh yeah, thư mục project đây rồi. Here, click vào project. Ok, thì phải sao nó lại không chạy nhỉ, để mình kiểm tra nhá. Thư mục project, mình thử gạch chéo project xem nào. Đó, ok. Bạn chạy như này nhá. Localhost gạch chéo project. Ok, các bạn nhìn này, đây là thời gian dạng in nhá. Cái này thì sau này mình sẽ giải thích. Thì mình nếu mà các bạn muốn nhìn nó hoành tráng hơn thì nó sẽ như thế này. Cấu trúc là D M I. Ok, xong đến cái sao này. Đó, nhìn xem. Đấy, ngày 11 tháng 1 năm 2018 luôn, đẹp chưa? Tuyệt vời. Ok, thì bây giờ hiện tại là các bạn đang tạo cái project nào thì các bạn phải chạy đường dẫn là localhost suộc project thì nó sẽ vào cái project đấy. Tại hiện tại mình đặt cái file này là index.php, nó sẽ là file khởi động của một cái folder này luôn, cho nên nó sẽ chạy trực tiếp vào. Còn nếu các bạn có một file khác, mình sẽ copy ra, mình đặt file này file test thì các bạn phải chạy đường dẫn là test.php như này. Đó thì nó vào cũng như này. Bây giờ mình đổi lại cái chỗ này tí, mình sẽ không phải không phải là DMI nữa, mình sẽ là h chấm i để thêm thời gian vào cho nó nhá. Đây các bạn nhìn file test này. Đây mình đang sửa trên file index. Ok, thì mình sẽ quay lại file index. Đó, nó có 15 giờ 40 phút chưa? Cái giờ này thì không phải giờ trên máy mình đâu nhá, giờ này là giờ của cái WAM server đấy. Cái server thì một giờ nó khác với giờ trên máy tính của mình. Thì các bạn quay lại file test và xem. Đấy, file test thì nó khác, 11 tháng 1 năm 2018 không có giờ. Ok, chạy rồi nhá, rất tuyệt vời. Bây giờ mình sẽ cấu hình domain ảo cho các bạn xem. Domain ảo là ví dụ nào? Ví dụ mình đang chạy là localhost project thì mình sẽ đổi sang dạng là project.com hoặc là .net hoặc là bất cứ thứ gì, local hay là .dev gì tùy các bạn nhá. Ok, bây giờ mình sẽ làm thử, mình sẽ tạo cái này thành project.com này. Đấy, dạng như này đây. Hiện tại chạy là sẽ chết đấy, nó không chạy đâu. Ok nha, mình chạy thử cho các bạn xem này. Đấy, chết lăn quay, nó đi sang một trang project trực tiếp trên mạng luôn. Wow, trang này không biết có luôn, page not found, không tìm thấy cái trang test.php trên project.com này luôn, lại còn https nhá. Ok, bây giờ mình sẽ quay lại rồi localhost đi. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình này. Ok, đầu tiên các bạn vào bin Apache này. Đây, Apache này, config này. Đây, httpd config này nhá. Các bạn edit nó đi. Các bạn tìm cái dòng virtual host. Đó. Ok, ở bản mới này thì cái file http vhost này của nó mở sẵn rồi. Bình thường nó sẽ comment như này, thì nếu mà các bạn nào mà nó đang có dấu thăng ở đầu tiên này nó comment thì các bạn bỏ đi nhá. Sẽ các bạn xếp lại được. Ok,
Xong các bạn vào tiếp bước 2. Đây, lại vào confer picture. Đấy, các bạn nhìn thấy file httpd host confer không ạ? Đấy, thì lúc nãy mình bỏ là để nó mở ra cái file này để cái thằng WAM nó chạy vào file này cho mình. Ok. Đó, thì ở đây thì nó có một cái mặc định chính là cái localhost mà nó đã trỏ mặc định của thằng localhost này để nó chạy cái localhost này này. Đó. Đấy, thì rất đơn giản, bây giờ mình cũng copy thêm một cái thôi. Đấy, copy thêm một cái. Đấy, thì ở chỗ server name này thì mình đặt cái gì mình muốn đi tùy nhá. project.local.dev đi. Đấy, project.dev, đấy là server name, chính là cái domain ảo ấy nhá. Còn cái document root này thì các bạn copy cái đường dẫn của cái project đấy. Ở đây. Copy đường dẫn project đấy. Đấy, các bạn copy này. Đó. Các bạn paste vào đây. Thay cái chỗ mà document root này. Bạn đổi cái suộc này thành bên suộc đổ sang bên phải nhá. Đấy. Ok, cái chỗ này cũng tương tự, copy trên này xuống luôn. Rồi, ok. Sau khi ấy này thì các bạn phải trỏ cái domain project.dev này về local nhá. Thì quy trình làm như sau. Các bạn vào run, gõ C này. Đấy, nó sẽ nằm ở đường dẫn này. Windows, System 32, Driver và etc nhá. Các bạn sửa cái hot này này, cái này giống như cấu hình Facebook ấy. Đấy. Đó. Ở đây thì trước đây mình cấu hình một số cái rồi, bây giờ mình sẽ cấu hình thêm cái đấy. Mình sẽ gõ cái địa chỉ là 127.0.1, đây chính là địa chỉ của localhost nhá. Sau các bạn add cái domain vào đây, sau các bạn lưu lại. Ok. Rồi, sau bạn phải khởi động lại WAM nhá. Khởi động lại WAM, bạn restart này. Đó. Rồi, đợi cho nó khởi động lại, nó xanh lại là được. Nó cứ xanh lại là được, nó xanh thì chạy được. Ok, xanh rồi. Bây giờ mình sẽ chạy thử nhá. Bây giờ đường dẫn localhost của nó thì lúc nãy nó vẫn như này. Đó. Bây giờ mình sẽ chạy thử trực tiếp cái project.dev này, gạch test.php xem chạy chưa. Nó đang bị lưu cái, nó bị chạy chỗ khác, để mình thử lên ẩn danh xem nào. Vẫn chưa về, mình kiểm tra xem, mình ping xem nào. Về rồi nhưng mà lại không nhận cái domain này. Ok, mình kiểm tra lại xem project.dev. Mình thử domain khác xem nhá, mình đổi sang project.local xem nào. Đấy, xong mình đổi này. Rồi mình restart cái này xem có chạy không. Có thể là cái domain project.dev nó có vấn đề gì đấy, thì mình thử lại xem. Ok, rồi bây giờ mình sẽ project.local nhá. Phải thêm h. Rồi ok, nó hỏi chuyện này này. Đó, project.local nó về localhost rồi này. Bây giờ mình nhìn thêm cái về localhost mình kiểm tra xem nào. Mình đã đưa đến project rồi mà nhỉ. Xem kiểm tra xem test.php xem có ra không. Không chạy. Ok, đợi mình kiểm tra một chút xíu nhá. Mình đã đưa về project local rồi. Ok, tại sao không chạy nhỉ? Hình như là mình vừa nãy mình chưa save file vậy. Mình thử restart lại lần nữa xem nào. Ôi giời, con gái mình gái mình nó đang hò hét bên kia. Ok, mình thử lại nhá. Lúc nãy khả năng này mình chưa save file. Ở đây. Ok, chuyển project local. Ok, ôi tuyệt vời luôn. Về rồi này. Lúc này có thể là cái project.dev nó có vấn đề gì đấy thì mình không rõ, nhưng đại loại là bây giờ mình cấu hình project.local thì nó đã về chính cái project này rồi. Mình sẽ chạy thử file test.php nhá.
ở đấy thằng Google nó detect. Đó, file test.php giống như file vừa nãy chưa? Đấy, bây giờ mình chạy file index.php này. Đấy, nó lại detect. Ok, đấy, thấy chưa? Tuyệt vời luôn, quá xịn nhá. Nếu mà các bạn không muốn để Google detect như thế thì các bạn thêm http 2 chấm vào là xong. Đấy. Bây giờ mình thử sửa file nhá. File index này, mình sẽ echo thêm là chào mừng đến lập trình 360. Đấy. Ok. Cái này thì nó sẽ thôi mình viết này nó sẽ lỗi UTF-8 ấy, thôi mình viết không dấu nhá. Cái sau này mình sẽ hướng dẫn các bạn UTF-8. Chào mừng đến lập trình 360. Rồi. Chạy. Ấy, chào mừng đến lập trình 360. Ok, mình cho thêm quả súng rong cho nó hoành tráng. Đó, các bạn thấy chưa? Đẹp luôn nhá. Đấy, cho nên là bây giờ các bạn sau này muốn cấu hình domain nào thì chỉ cần thực hiện như thế thôi. Đầu tiên là mở cái Visual Host chỗ include cái file httpd vhost.conf ra. Sau đó thì tạo một cái Visual Host mới ở trên cái file httpd vhost.conf. Xong rồi tiếp đến là trỏ cái địa chỉ của cái domain đấy về localhost 127.0.0.1. Đấy gồm 3 bước. Thì cái đường dẫn để vào những cái này thì các bạn sẽ nhìn nó đây thế nhá. Đấy, các bạn là cài ở đâu thì sẽ là, ví dụ như mình cài của E thì sẽ là WAM64 này, WAM64, xong rồi bin Apache thì Apache tùy Apache bạn cài bao nhiêu, của mình là 2.4.27, xong đến confer, xong rồi đến đây này, xong rồi đến confer, xong rồi đến httpd.confer là file. Đấy thì cái này cũng tương tự thế, đường dẫn của nó sẽ là bin Apache, xong rồi Apache version này, xong rồi confer, xong rồi extra, xong rồi đến cái file đấy nhá. Các bạn đơn giản chỉ thế thôi. Thì đấy là mình đã hướng dẫn các bạn cấu hình domain nào. Cái domain nào để đảm bảo là gì? Các bạn dùng ở dưới local thì nó cũng đảm bảo là nó giống như trên mạng luôn. Các bạn có thể quẩy vào đây luôn project.com.net thì tùy làm sao cho nó giống hệt cái địa chỉ của bạn chẳng hạn. Thế thì bạn sẽ lúc bạn lập trình nó sẽ đảm bảo nó giống hệt cái trên mạng, thì lúc bạn lên mạng bạn sẽ không phải up cái code của mình lên mạng, sẽ không phải cấu hình nhiều nữa. Ok, cảm ơn các bạn nhiều, chúc các bạn thành công trong quá trình học hành của mình. Sắp tới thì mình sẽ ra các clip tiếp theo, mong là các bạn sẽ theo dõi và đón nhận. Chào các bạn.